What's up? Cảnh sát vào hút đúng không? Không phải do ta. Ngươi còn chối à? Không ngươi thì còn ai? Đàn em của ta cũng đã bị bắt. Cảnh sát vào hút cũng bị bắt như thế. Bây giờ ta và ngươi chỉ còn một cách thôi. Nói đi. Ta với ngươi phải hợp tác để tiêu diệt con quái vật kia. Come on. Ngươi nhé, ngươi lên trước đi, để tay hỗ trợ. Vào vị trí đi. Cảnh sát, cô sao không? Không sao. All right, Dr. Freeman. Hey you. Killer, lần này nhờ có ngươi mà chúng ta có thể cứu được đồng đội. Very much. Come on. Ah!
Sống nơi thiên đường, chợt về đây tỏa hương nơi này, để lòng anh xuyến sao bao ngày. Em làm tình yêu trong anh thức dậy, tìm về em nghĩ suy đong đầy, chợt mộng mơ gặp em nơi đây. Dẫu chỉ là giấc mơ, anh nguyện sẽ vẫn chờ tháng năm dài ngẩn ngơ, một tình yêu đẹp ôi nên thơ hóa anh đau. Xót xa chờ đợi, đường tình lỡ chia đôi, vỡ tan rồi cay đắng bờ môi. Nghẹn ngào những đêm dài, nhìn người ta bước đi cùng ai, chơi vơi hướng tương lai, cứ mong hoài hạnh phúc ngày mai.
và rồi ra đi cho anh bất ngờ. Đành lòng sao em kỷ niệm không tên, vui trọn hết nhưng nào dễ quên. Khi người con gái lựa chọn đúng sai, là người con trai anh phải chấp nhận. Cuộc đời của em tự thân em mang, vui hay buồn em cũng dần quen. Nó kìa!